Có một câu hỏi mà dường như ai trong chúng ta cũng từng thắc mắc. Đó là tại sao cùng một bát phở, cùng một hương vị thân quen, nhưng giá của nó hôm nay lại khác xa so với những năm về trước? Câu trả lời nằm ở một từ mà chúng ta nghe thấy mỗi ngày. Đó chính là lạm phát. Vậy, lạm phát thực sự là gì? Và nó hoạt động như thế nào trong cuộc sống hàng ngày của chúng ta? Hiểu một cách đơn giản nhất, lạm phát chính là sự mất giá trị của đồng tiền theo thời gian, khiến sức mua của nó yếu đi. Để đo lường lạm phát, các nhà kinh tế học sử dụng một công cụ gọi là giỏ hàng hóa. Hãy cùng Tito đi chợ để tìm hiểu nhé. Giỏ hàng này chứa những mặt hàng tiêu biểu mà một gia đình thường mua, từ lương thực, thực phẩm cho đến các dịch vụ thiết yếu. Giả sử, vào tháng 1, để mua hết giỏ hàng này, Tito cần trả đúng 200.000 đồng. Cậu vui vẻ trả tiền và đẩy xe về nhà. Thời gian trôi đi và nền kinh tế có nhiều biến động. Vài tháng sau, Tito lại quay trở lại chợ với danh sách mua sắm y hệt như cũ. Lần này, cậu ngạc nhiên khi thấy cũng với những món đồ đó, nhưng tổng số tiền phải trả đã tăng lên 220.000 đồng. Giá của cả giỏ hàng đã tăng lên 10%. Đó chính là tỷ lệ lạm phát. Sức mua của đồng tiền đã giảm xuống. Quay trở lại với bát phở, nó cũng chỉ là một món hàng trong giỏ hàng hóa khổng lồ của cả xã hội. Giá của nó tăng là dấu hiệu lạm phát. Nhưng câu hỏi quan trọng hơn là nguyên nhân nào đã khiến giá cả tăng lên như vậy? Có hai thủ phạm chính đứng đằng sau hiện tượng này. Thủ phạm thứ nhất được gọi là lạm phát do cầu kéo. Hãy tưởng tượng có rất nhiều người cùng muốn ăn phở, nhưng quán chỉ còn một bát. Khi nhu cầu của xã hội vượt quá khả năng cung cấp, người bán sẽ có xu hướng tăng giá sản phẩm. Ai trả giá cao hơn thì sẽ mua được. Tình trạng này thường xảy ra khi chính phủ bơm quá nhiều tiền vào lưu thông, hoặc khi mọi người đều lạc quan về tương lai và chi tiêu mạnh tay. Số tiền này chảy vào tay người dân qua nhiều con đường, như các gói hỗ trợ kinh tế, hoặc khi lương bổng được tăng lên một cách đồng loạt. Khi ai cũng có nhiều tiền trong túi, họ sẵn sàng trả giá cao hơn cho cùng một món hàng, từ đó đẩy mặt bằng giá chung của mọi thứ lên cao. Tóm lại, khi một lượng tiền lớn đuổi theo một lượng hàng hóa ít ỏi, giá cả buộc phải tăng lên. Đó chính là lạm phát do cầu kéo. Nhưng có một thủ phạm thứ hai, tinh vi hơn, gọi là lạm phát do chi phí đẩy. Hãy cùng theo trên hành trình của một bát phở nhé. Đầu tiên, giả sử giá xăng dầu trên thế giới tăng. Điều này lập tức làm cho chi phí vận chuyển nguyên vật liệu từ nông trại đến quán phở đắt đỏ hơn. Tại nông trại, giá phân bón và thức ăn chăn nuôi cũng tăng, khiến chi phí để trồng rau thơm hay nuôi một con bò cũng cao hơn trước. Tiếp theo, giá ga để ninh nồi nước lèo trong nhiều giờ cũng tăng theo giá năng lượng chung. Chi phí sản xuất bắt đầu đội lên từng chút một. Đối mặt với chi phí tăng cao, để duy trì lợi nhuận, cô bán phở không còn lựa chọn nào khác ngoài việc phải tăng giá bán cuối cùng. Giá bát phở tăng không phải vì nhiều người muốn mua hơn, mà vì chi phí để làm ra nó đã trở nên quá đắt đỏ. Đây chính là lạm phát do chi phí đẩy. Nó giống như một hiệu ứng domino, khi chi phí của một mắt xích tăng sẽ đẩy chi phí của cả dây chuyền. Hiệu ứng này lan truyền khắp nền kinh tế, từ giá điện, giá nước cho đến tiền thuê mặt bằng, tất cả đều góp phần đẩy giá cả lên cao. Cả hai loại lạm phát này có thể xảy ra riêng lẻ, hoặc đôi khi chúng kết hợp lại, tạo thành một vòng xoáy tăng giá rất khó kiểm soát. Vậy lạm phát ảnh hưởng đến chúng ta như thế nào? Nó thường được ví như một kẻ trộm thầm lặng. Hãy xem cách tên trộm này hành động. Giả sử hôm nay, số tiền tiết kiệm 500.000 đồng của Tito có thể mua được đúng 6 bát phở. Cậu rất vui và an tâm về khoản tiền này. Thời gian trôi đi và lạm phát 10% xảy ra. Số tiền trong heo đất của Tito vẫn không thay đổi, vẫn nguyên vẹn là 500.000 đồng. Thời gian trôi đi và lạm phát 10% xảy ra. Số tiền trong heo đất của Tito vẫn không thay đổi, vẫn nguyên vẹn là 500.000 đồng. Nhưng giờ đây, khi nhìn lại, sức mua của số tiền đó đã giảm. Một bát phở đã bốc hơi khỏi sức mua của cậu. Lạm phát đã không lấy đi một đồng nào từ con heo đất, nhưng nó đã âm thầm ăn cắp mất giá trị của số tiền đó. Tuy nhiên, nếu Tito không bỏ tiền vào heo đất mà mang đi đầu tư một cách khôn ngoan, câu chuyện sẽ khác. Khoản đầu tư của cậu có thể tăng trưởng 15%, cao hơn mức lạm phát. Số tiền của cậu không những không mất giá, mà còn tăng thêm giá trị. Nhờ vậy, cậu không chỉ bảo vệ được tài sản của mình khỏi lạm phát, mà còn làm cho nó sinh sôi, nảy nở theo thời gian. Quay trở lại thực tế, lạm phát ảnh hưởng nặng nề nhất đến những người có thu nhập cố định như người về hưu hay công nhân viên chức. Lương của họ không đổi, nhưng chi phí sinh hoạt hàng ngày lại ngày một leo thang, khiến cuộc sống của họ trở nên khó khăn hơn.
Vậy, ai là người có nhiệm vụ kiểm soát tên trộm lạm phát này? Đó là vai trò của một tổ chức quyền lực, Ngân hàng Trung ương. Hãy tưởng tượng Ngân hàng Trung ương có một vòi nước khổng lồ, điều khiển dòng chảy tiền tệ trong toàn bộ nền kinh tế. Khi các chuyên gia nhận thấy lạm phát đang tăng quá nhanh, đe dọa sự ổn định của nền kinh tế, họ phải hành động. Khi nền kinh tế quá nóng, tiền được chi tiêu quá nhiều, Ngân hàng Trung ương sẽ siết vòi nước lại để giảm bớt lượng tiền lưu thông. Hành động này chính là tăng lãi suất. Lãi suất cao khiến việc vay tiền để kinh doanh hay mua sắm trở nên đắt đỏ và kém hấp dẫn hơn. Các doanh nghiệp sẽ tạm hoãn các dự án mở rộng. Người dân cũng sẽ trì hoãn việc mua sắm những món đồ lớn như ô tô hay nhà cửa. Đồng thời, mọi người sẽ có xu hướng gửi tiền vào ngân hàng để hưởng lãi cao hơn và hạn chế chi tiêu cho những thứ không cần thiết. Điều này giúp nền kinh tế hạ nhiệt, làm chậm đà tăng giá và dần dần kiểm soát được lạm phát, đưa nó về mức ổn định. Ngược lại, khi kinh tế trì trệ, mọi người không dám chi tiêu, Ngân hàng Trung ương sẽ mở vòi nước ra. Đây chính là hành động giảm lãi suất, làm cho việc vay tiền trở nên rẻ hơn, khuyến khích các doanh nghiệp và người dân vay để đầu tư, mua sắm. Các doanh nghiệp sẽ tự tin vay vốn để mở rộng nhà xưởng, tạo ra nhiều công ăn việc làm hơn cho xã hội. Người dân cũng sẽ mạnh dạn chi tiêu hơn, giúp hàng hóa lưu thông và kích thích nền kinh tế ấm trở lại, thoát khỏi suy thoái. Việc điều chỉnh vòi nước lãi suất này là một nghệ thuật cân bằng vô cùng tinh tế để giữ cho nền kinh tế phát triển ổn định, bền vững. Bây giờ, chúng ta hãy quay lại với bát phở. Giá của nó không chỉ đơn thuần là giá của bánh phở và thịt bò. Nó phản ánh chi phí vận chuyển, giá năng lượng, cung và cầu của thị trường và cả những chính sách điều hành của Ngân hàng Trung ương. Bát phở nhỏ bé chính là một chiếc nhiệt kế, giúp chúng ta cảm nhận được sức khỏe và những biến động của cả một nền kinh tế rộng lớn. Hiểu về lạm phát không giúp bát phở rẻ đi, nhưng nó giúp chúng ta hiểu được bức tranh toàn cảnh của nền kinh tế đang vận hành quanh ta. Nó giúp chúng ta đưa ra những quyết định tài chính thông minh hơn để bảo vệ giá trị tài sản của mình trước kẻ trộm thầm lặng. Hãy bắt đầu bằng việc quan tâm hơn đến tài chính cá nhân, tìm hiểu về các kênh tiết kiệm và đầu tư một cách an toàn, hiệu quả. Kinh tế học không phải là thứ gì đó xa vời. Nó nằm trong giá của ly cà phê bạn uống, trong tiền lương bạn nhận và trong bát phở bạn ăn. Hiểu về nó chính là hiểu hơn về thế giới và cuộc sống của chính chúng ta, giúp ta vững vàng hơn trước những biến động. Cảm ơn bạn đã cùng Kén Tri Thức tìm hiểu một chủ đề phức tạp nhưng vô cùng quan trọng ngày hôm nay. Hy vọng video này đã mang lại cho bạn những kiến thức hữu ích. Nếu thấy hay, đừng ngần ngại chia sẻ nó với bạn bè và người thân nhé. Và đừng quên bấm like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những hành trình tri thức kỳ diệu tiếp theo cùng Nhộng Tito. Bạn cũng có thể xem thêm các video thú vị khác về kinh tế và khoa học đang hiển thị trên màn hình ngay lúc này. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Kén Tri Thức, nơi tri thức hóa bướm.